Sáng nay Lavender ra ngoài vườn thì lại có mấy em hồng màu kem nó vừa nở. Nhà mình thì hồng nó đa sắc. Buổi sáng mà ngâm nhi một tách cà phê mà ngắm hoa trong vườn thì lý tưởng lắm mọi người ơi. Tuyệt vời. Hồng này là không phải hồng leo, mới nở được một hoa lớn, còn mấy cái này vẫn còn hơi có nụ nên hơi e ấp. Tuyệt vời. Chung quy là cái khóm hồng bên đây có vẻ như là đất nó tốt. Màu này là màu hồng cánh sen đây. Đây là em hồng phấn.